Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách mà mình làm bánh bao ngọt nè. Bánh bao không có cần nhân. Với cái lớp bột nó mềm xốp, nhìn thôi là đã mê luôn á. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Phần bột là mình dùng 2 chén bột mì nha. Mình dùng ở đây là 300g á. Các bạn lường bằng chén khỏi cân cũng được nữa. Cái hiệu Hoa Ngọc Lan thì bánh sẽ mềm và nó trắng. Tiếp theo là 3 muỗng canh đường. 1 muỗng cà phê men khô, loại men ngọt làm bánh mì thì các bạn mua trong kênh mình luôn. 1 muỗng dung, baking powder, chút muối, 200ml sữa tươi. Sữa tươi thì mình dùng hiệu này nè. Rồi cho muỗng cà phê men vào thau, 3 muỗng canh đường. Tiếp theo là cái phần 200ml sữa tươi. Các bạn sẽ trộn đều lên nha. Men mình là men mới nên mình không có cần kích hoạt. Còn nếu mà men cũ thì các bạn phải kích hoạt. Mình đậy kính mình chờ khoảng 10 phút cho nó nổi đều lên thì mới cho bột vô. Bây giờ sẽ cho tiếp 2 chén bột mì luôn. Bột mì này thì cái vỏ bánh của mình nó trắng cũng như là nó xốp ngon hơn so với bột mì đa dụng. Bột nở là phải đúng cái hiệu baking powder bánh nó mới trắng ngon nha. Baking soda là nó bị vàng á. Rồi mình cũng thêm muối vô luôn. Trộn đều tất cả lên nha. Trộn vậy nè thì nước nó phủ đều vào trong bột, phần bột của mình nó sẽ ẩm. Một chút nữa mình nhồi thành khối nó cũng dễ nữa. Cái bánh bao không nhân thì nó sẽ hơi khó hơn cái bánh bao có nhân. Nên là các bạn xem kỹ hơn chút ha để làm thành công. Mình sẽ nhồi cho khối bột nó quyện, nó tụ lại. Thì lúc này mình thấy bột nó mềm ẩm chứ nó không có bị khô đâu. Cái bánh mà mềm mềm thì nó mới nở ngon. Còn các bạn làm mà bột nó hơi cứng quá thì cái độ nở nó cũng giảm lại nữa đó. Sẽ đậy kính chờ 15 phút. Sau 15 phút cho các sợi protein ở trong bột nó giãn nở để khối bột của mình nó mịn hơn. Khi mà mình nhồi trở lại nó cũng dễ. Mình gặp lại là mình thấy bắt đầu cái phần da nó cũng mịn này. Và lúc này nó không có bị dính tay. Rồi bây giờ sẽ đem ra cái mặt phẳng để nhồi. Các bạn phủ chút xíu bột khô cũng là bột mì luôn ha. Để cho bột nó đừng có bị dính á. Cái tấm thảm bột này thì mình bán thì khoảng có mấy chục ngàn nhưng mà mình xài mấy năm luôn. Và nó giúp chống dính nè. Làm bột cũng rất là tiện, nó rộng á. Các bạn mua ở trong kênh mình ha, mình có bán luôn á. Mình thấy xài tốt thì mình mới chia sẻ để các bạn mua về xài nó bền. Rồi bây giờ đậy kính mình chờ thêm 10 phút nữa. Sau 10 phút là mình làm 2 lần rồi ha, một lần 15, một lần 10 đó. Đậy kính cho nó nghỉ vậy. Bây giờ bắt đầu nhồi nè. Bột không có nhân thì mình nhồi kỹ một chút để cho phần da nó láng mịn. Các bạn nhồi khoảng 3 đến 5 phút. Phủ một chút bột khô nữa. Rồi bây giờ mình sẽ chia bột ha. Nhồi đến khi nào mà mình thấy nó mịn vậy nè, khoảng 5 phút là được à. Nó mịn và nó không dính tay. Chia ra. Các bạn thích cái bánh nhỏ thì mình chia bột nhỏ. Còn thích cái bánh hơi lớn lớn thì chia cho nó lớn một chút. Nhưng mà phải trừ hao một chút nó còn nở nữa nha. Mỗi một cái viên bột mình sẽ gập nó lại. Nhớ phủ thêm bột khô. Mình lẫn từ bên ngoài vào trong vậy nè. Thì cái cục bột nó sẽ mịn. Vo tròn lại. Làm lần lượt để qua bên luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ cán nha. Mình cán sơ qua một lần đầu tiên. Nhớ là phủ một chút xíu bột. Cán sơ qua một cái. Rồi cái để qua bên. Cái cán trở lại thêm một lần thứ hai thì bột nó sẽ không có bị co. Mình làm vậy nó dễ lắm. Dù là mới làm các bạn cũng làm được nữa. Cán 2 lần. Sau đó thì các bạn hãy cán mỏng ra. Rồi bây giờ mình sẽ cuộn nó lại ha. Cuộn tròn vậy nè. Bánh không nhân nên cuộn chút nữa cho nó có lớp. Ăn nó ngon. Tạo hình thì tùy ý thích à. Mình cuộn xong rồi thì mình có thể gập nó lại. Hoặc là các bạn cắt nó ra. Để nó có được cái bánh bao cuộn không nhân. Mình cuộn cho hết một lần đi rồi cái mình tạo hình tiếp. Mình sẽ cuộn cho nó tròn lại. Các bạn lăn lăn nó một chút nha. Rồi cái quấn hình tròn. Mình làm đại thôi ha. Cho nó tròn tròn vậy nè. Nhìn cho cái bánh nó dễ thương.
Cái phần da phải láng thì chút các bạn hấp ra nó mới láng. Nếu mà làm cái phần da nó chưa được láng là các bạn phải cán bột, phủ thêm bột khô để cho nó láng nha. Cắt ra làm hai sẽ có được cái bánh bao cuộn không nhân. Đó, cứ để yên vậy đi, chút nó nở ra nữa, nó lớn lên nè. Lót ở bên dưới là cái miếng giấy dầu chống dính, để khi mà mình hấp á, nó không có bị dính bánh. Hoặc là không có thì các bạn dùng giấy trắng cũng được nữa. Và bây giờ mình sẽ chắc vào trong cái sửng hấp, nhưng mà mình phải ủ thêm một lần nữa ha, chưa có hấp liền được đâu. Bây giờ là cái bước ủ nè, sắp nó vô. Rồi cái mình đậy kín ha, mình chờ khoảng nửa tiếng đồng hồ, nhiệt độ là 29 độ C á. Sau nửa tiếng thì mình sẽ lấy nó ra. Các bạn thấy cục bột của mình lúc này nó nở lên gấp đôi hồi nãy rồi nè. Cái phần da thì nó căng mịn luôn. Bắt nồi nước sôi sẵn ha, rồi cái cho bánh lên trên mình hấp. Mình sẽ hấp ở mức lửa trên trung bình 10 phút. Đủ thời gian là tắt bếp luôn, rồi cái mở nắp nhẹ ra. Wow, cái bánh hấp dẫn quá các bạn ơi. Ôi, nó căng mịn giống như da em bé vậy, nó trắng tinh nè. Nhìn cái bánh thấy cưng quá chừng luôn nè. Nó nở, nó xốp và nó nhẹ tay lắm. Cái bánh nào cũng nhìn thấy cưng hết. Nhất là cái phần da nó láng mịn và trắng tinh luôn ha. Mình dùng cái bột này là nó trắng bánh lắm, trắng hơn so với cái loại bột bánh bao nữa. Cái nào cũng xốp hết. Làm vậy nè các bạn, để ở bên ngoài mình ăn được 2-3 ngày luôn, không có bị hôi hay là hư gì đâu. Bánh bao không nhân thì dễ ăn, nó ngọt ngọt nhẹ nhẹ, thơm cái mùi sữa tươi. Có thể ăn không chơi, hoặc là mình kết hợp với cái đồ mặn á, mình ăn cũng ngon nữa, no bụng mà ngon. Đặc biệt là cái lớp da mình thấy rất là mê luôn nè. Ở bên trong mình cuộn cho nên là nó có lớp á, hấp dẫn quá chừng các bạn ơi. Làm không có khó, các bạn chỉ cần xem kỹ video mình chia sẻ là sẽ thành công thôi à. Tuy nhiên á, cái phần bột này thì nó trắng bánh, còn bột đa dụng thì cái bánh nó hơi vàng chút, nhưng mà cái độ ngon vẫn bằng luôn, chứ nó không có thua gì đâu. Lớp da nó tróc dễ dàng nè. Bánh bao mà các bạn làm thịt, bánh bao làm thành công là lớp da phải tróc dễ dàng, thì mình lột ra nó dễ á. Ở bên trong mềm xốp và tách lớp, hấp dẫn quá à. Làm sẵn để yên vậy ha, hoặc là làm nhiều cho vào tủ đông, khi nào ăn mình cứ đem ra hấp nóng là ăn được à. Xốp mềm ngon lắm các bạn. Bánh này á, nhà có trẻ nhỏ thì mê số 1 luôn. Cái cách mà mình làm mì tươi nè, cùng với lá hoành thánh, rất là đơn giản luôn, chỉ cần một loại bột mì, không có cần dùng đến khuôn, ai cũng làm được tại nhà luôn á. Đầu tiên á, là mình dùng 2 chén bột mì là 300g nha. Mình dùng cái loại bột mì này thì các bạn dùng cái bột mì đa dụng hiệu nào cũng được hết. Tiếp theo là 150ml nước bình thường. Thêm chút bột nghệ nữa để cho cái sợi mì của mình nó đẹp á. Thêm chút dầu ăn nữa ha, khoảng 2 muỗng canh. Chút muối. Một cái trứng gà, ở đây là trứng nhỏ nè. Các bạn sẽ đập cái trứng mình cho vào trong thau. Nếu mà trứng lớn thì các bạn có thể giảm lượng nước lại một chút. Tiếp là bột nghệ, chút muối. Khuấy đều một cái nha, cho cái hỗn hợp này nó hòa tan, cũng như là cái trứng nó tan ra đó. Rồi á, mình hãy lấy cái phần nước mình cho vô. Nước ở đây mình dùng nước lọc bình thường thôi, không có cần phải nước sôi hay nước nóng. Khuấy đều cho hỗn hợp nó tan rồi á, thì các bạn sẽ cho 2 muỗng canh dầu ăn vô. Dầu ăn hoặc là nước mỡ heo á, mình thắng ra cũng ngon nữa đó. Khuấy đều lên, giúp cho cái sợi mì của mình nó mềm và nó bóng. Rồi tiếp theo á, là 2 chén bột mì 300g. Bột mì đa dụng nha. Từ 9 cho đến 11 protein á, là mình thấy cái sợi mì nó ngon. Các bạn đừng có làm cái protein mà nó cao quá là sợi mì nó dễ cứng lắm, nó không ngon. Mình trộn xong thì mình thấy nước nó phủ đều vậy nè. Nó phải phủ đều hết là nó vừa. Dùng tay các bạn nhồi cho nó quyện thành một khối. Có thể với cái phần bột này nó hơi ẩm mềm chút, nhưng mà các bạn cán nó ra, mình còn phủ thêm bột khô thì sợi mì nó sẽ ngon à. Đây, bây giờ nó quyện thành khối rồi nè. Mình sẽ lấy ra cái mặt phẳng để nhồi. Phủ thêm chút xíu bột mì khô ha.
các bạn nhồi vậy á thì nó sẽ dai nè, nó dai tự nhiên. Mình sẽ nhồi khoảng từ 3 cho đến 5 phút á, để cho sợi mì của mình nó dai ngon, không có cần phụ gia, thì cho nên là mình phải chịu khó mình nhồi một chút, kéo nó ra cái mình thu hỗn hợp lại. Bây giờ sẽ chia ra làm 2 phần nha, để mình cán cho nó dễ. Một phần là làm mì, còn một phần là làm lá hoành thánh. Phủ thêm bột khô ha, nhớ là phải có bột khô. Cái phần bột khô này cũng khoảng từ 50g cho đến 100g luôn á. Cán ra thật là mỏng để mình làm sợi mì. Có bột khô á, thì bột của mình nó sẽ không có bị dính, và nó cũng không có bị co khi mà mình cán nữa, nó cũng dễ cán hơn. Cán thật là mỏng luôn. Cái phần này thì mình làm cái mì tươi, mì sợi á. Bạn cán càng mỏng á, ra sợi mì nó càng ngon á. Rập bột lại là mình có thể cắt ra được rồi. Nếu như thích cái sợi mì nó dài á, thì các bạn rập bột lại 2 đến 3 lần vậy đó. Cắt cho nó mỏng mỏng nha, và nhớ phủ thêm bột khô, không thôi nó sẽ bị dính lại á. Mình cắt một cái rồi mình gỡ cho các bạn xem ha. Đây, cái sợi mì của mình nó sẽ dài vậy nè. Còn thích nó ngắn hơn thì chia ra làm 2. Chia ra làm 2 miếng bột rồi mình cắt, thì cái sợi nó sẽ ngắn hơn á. Thấy sợi hơi dài quá. Phủ thêm bột khô mình dễ tháo, mình gỡ ra nó cũng dễ nè. Đây, sợi mì nó dai ngon rồi ha, nhìn hấp dẫn rồi đó. Rồi bây giờ các bạn cứ cắt tiếp tục nha, mình cắt cho đến hết, rồi cái mình phủ thêm bột khô, mình gỡ luôn một lần cho nó nhanh. Còn đây là mình cắt thật là mỏng, đây là mình cán thật là mỏng luôn để làm cái lá hoành thánh ha. Cái lá hoành thánh thì nó sẽ mỏng hơn cái sợi mì một chút. Chia nó ra, chia cho nó đều á, thì mình gói á, nhìn cái bánh nó đẹp hơn. Mình sẽ chia ra hình vuông. Kích cỡ á, thì tùy ý thôi ha, tại vì làm ăn nhà mà. Các bạn làm lớn á, thì mình cuốn ra cái hoành thánh nó lớn, làm nhỏ thì cuốn ra nó nhỏ. Và nhớ là phải phủ thêm bột khô nha, không thôi nó dễ bị dính lắm á. Rồi bây giờ mình sắp nó lại nè. Lá hoành thánh này dễ ăn lắm các bạn, có thể cuộn thịt hoặc là tép bằm hoặc là nhân nấm chay cũng được nữa. Cuộn lại xong là mình chiên à. Rồi bây giờ sẽ có thể gói thịt hoặc là mình cho vào tủ đông luôn, khi nào ăn lấy ra ăn. Nhớ là phải phủ thêm bột khô các bạn mới để vào tủ lạnh được, chứ không thôi là nó sẽ bị dính lại với nhau hết, thì mình lấy ra nó xấu lắm, nó không có ra từ miếng đâu. Còn không thì các bạn cứ cuốn nhân mình ăn trong ngày nha, để vào ngăn mát hoặc là ngăn đông cũng được. Còn mì sợi này thì mình sẽ ăn nó trong ngày luôn. Phủ thêm bột khô thì cái sợi mì của mình nó sẽ rời ra như nè, nó không có bị dính đâu. Đó, sợi mì nó dai ngon quá ha. Rồi bây giờ mình sẽ đem đi luộc trước cho nó chín. Mì cũng dễ ăn nữa. Các bạn cứ luộc bình thường ha, luộc cho nó chín, nó nổi lên trên mặt là được à. Nước phải sôi thì mình cho vô sợi mì nó mới dai, nó không có bị bở. Khuấy đều một cái nè. Mình luộc cũng nhanh lắm, vài phút là nó nổi lên trên mặt là nó chín hết rồi. Mì tươi này á, các bạn cứ làm ăn đi ha, vừa an toàn mà vừa tiết kiệm nữa. Nhà có trẻ nhỏ mình làm vậy nè, ăn cả ngày luôn, hoặc là người lớn ăn cũng ngon nữa, ai cũng thích hết á, dễ ăn. Có thể làm mì trộn khô với thịt, hoặc là mình nấu với súp cũng ngon luôn. Vớt lên thì mình sẽ rửa qua với nước để cho cái phần bột nó không có bị hôi. Vớt lên hết luôn ha, các bạn rửa nhanh qua nước chứ đừng có ngâm ở trong nước. Và mình cho vào trong nước vậy nè, sợi mì của mình nó cũng dai nữa đó. Mình sẽ vớt lên rồi cái để qua bên cho nó thật là ráo luôn. Sợi mì ngon quá chừng luôn á, màu vàng tự nhiên, hấp dẫn nữa. Để yên vậy nè, chút nó khô nó ráo à, không có bị dính chùm đâu, nên không có cần phải cho thêm dầu ăn. Rồi bây giờ mình sẽ để qua bên cho nó khô một chút rồi mình cho vào tô. Mì phải khô khô á các bạn hãy ăn nó mới ngon ha, chứ còn ướt một chút mình chan nước súp vô là nó không ngon đâu. Mình nấu đây là nước súp thịt bằm và xúc xích, hành lá, một ít lá bắp cải,
nấu đơn giản thôi à. Đó, ngon quá chừng. Phải cho thêm chút xíu tiêu nữa nó mới thơm nha. Các bạn thấy cái tô mì hấp dẫn ha. Làm sẵn ăn sáng hoặc là ăn tối gì cũng ngon luôn. Các bạn trụng cho nó chín sẵn, nấu nồi nước súp khi nào ăn mình chan thôi à. Các bạn cũng có thể làm nước súp xương, hoặc là mình làm cái mì trộn khô á, sốt thịt bằm với cà cũng ngon nữa. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Xin cảm ơn và chào tạm biệt. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.